Có một chú chim đậu trên cành cây. Thấy chim, cá bèn bơi lại gần. Cá rủ chim. Này bà chim ơi, chim có biết bơi, xuống đây mà chơi. Thích lắm, thích lắm. Chim nói với cá. Ơi bạn cá ơi, chim không biết bơi, chim có đôi cánh, chim bay trên trời. Cá nghĩ một lát rồi bảo chim. Không sao chim ơi, cá bơi dưới nước, chim bay trên trời, ta cùng đi chơi, thích lắm, thích lắm. Thế rồi, cá và chim rủ nhau đi chơi, cá bơi dưới nước, còn chim bay trên trời.